Cảm ơn Kyle đã gửi cho mình sản phẩm để review. Switch có cấu tạo top và bottom housing làm bằng PC, phần stem POM, lò xo 2 tầng với lực nhấn bottom out khoảng 55 gram. Kèm theo đó là phần tản LED, giúp phần LED tỏa tốt hơn. Với thiết kế sử dụng click bar, khác với các loại switch clicky sử dụng jacket thông thường, KO Autumn cho âm thanh clicky cả hành trình lên và xuống. Anh em đã sử dụng qua switch KO Autumn này chưa? Hãy comment cảm nghĩ của anh em bên dưới nhé. Và mình là Switch Review. Hẹn gặp anh em ở các video tiếp theo.